Thì Hào đến từ Nghệ thuật Và Chúng Ta. Thì đây là một trong những fanpage mà mang một tinh thần về điện ảnh. Mình là Vương An Nguyên, đến từ Gấu Thiên Thể. Gấu Thiên Thể là một dự án về cộng đồng nghệ thuật ở Sài Gòn. Chuyên môn của mình đó là nghệ thuật học so sánh. Cũng như Nguyên biết là trước đó thì Hào cũng học về sân khấu, cho nên là cũng có những cái nét tương đồng đối với Nguyên về cái việc so sánh giữa sân khấu và điện ảnh hoặc là một số loại hình nghệ thuật khác. Hôm nay thì chúng ta sẽ có một buổi trò chuyện nho nhỏ với nhau để chúng ta bàn về một số tác phẩm nghệ thuật của Việt Nam chúng ta. Gần đây thì bên khối ngành nghiên cứu của Nguyên á, ngay cả style làm điện ảnh bây giờ thì cũng khá là quan tâm tới một việc là cảnh quan và các yếu tố thiên nhiên được sử dụng ra sao trong cái việc khai thác điện ảnh hiện tại. Nếu mà nói về cảnh quan thì chúng ta thấy rõ ràng là những cái bộ phim quốc tế người ta cũng chọn Việt Nam mình để quay, chẳng hạn như bộ phim Công, nó cũng chọn một cái địa điểm khá là hot ở Việt Nam mình, đó là Vịnh Hạ Long. Nếu như đã là cảnh quay thiên nhiên mà còn là một cái phim điển hình cho Việt Nam thì chắc là phim của đạo diễn Trần Anh Hùng, phim Mùa Hè Chiều Thẳng Đứng. Nếu nhắc tới Mùa Hè Chiều Thẳng Đứng thì thật là không thể không nhắc tới Vịnh Hạ Long trong phim. Mùa Hè Chiều Thẳng Đứng là quay khoảng những năm 2000, mình coi hồi bé, bây giờ mình vẫn ấn tượng tại vì cái phim đấy nó sử dụng rất nhiều cảnh toàn. Và cái việc lần đầu tiên ở một màn ảnh lớn, khán giả được nhìn thấy cái toàn cảnh nước trong xanh, những cái ngọn núi vôi dường như lơ lửng ở trên những cái mặt nước trong suốt như là thủy tinh, nó rất là lãng mạn, rất là ấn tượng vào thời điểm đấy. Trong những cảnh quay của Trần Anh Hùng, ông ta quay cái cảnh thiên nhiên thì ông ta sử dụng được ánh sáng rất là hiệu quả, đánh vào trong nước và nó chiếu thẳng lên trên mặt của diễn viên, nó tạo ra được những cái sự lung linh và kèm bên đó là cảnh núi non của Vịnh Hạ Long rất là đẹp, rất là hùng vĩ luôn. Rõ ràng là chúng ta thấy là nước ở trong bộ phim này nó là một cái sợi chỉ liên kết toàn bộ cái mạch phim lại với nhau. Nguyên đúng là có ý định nhắc về một số cái khá là hấp dẫn của Trần Anh Hùng trong việc khai thác yếu tố nước. Nước của Trần Anh Hùng dường như là nó biết tự kể chuyện á, nó đồng hành cùng nhân vật xuyên suốt gần như tất cả các cảnh phim. Ngay đầu của bộ phim đã xuất hiện rồi, đó là một đám giỗ của người mẹ. Ngay phía trước thì là những người đàn ông tiếp khách và đón chào hàng xóm. Còn khúc sau đó là chỗ quây quần của chị em phụ nữ. Cái người chị em này cùng với nhau chuẩn bị đồ ăn và rửa những cái nguyên liệu. Chúng ta cũng sẽ thấy là những người phụ nữ cũng bàn bạc về những cái câu chuyện riêng. Em cứ hình dung cái ấy mà đem xào với tí tỏi, vừa mềm lại vừa giòn. Và khi mưa xuống thì những câu chuyện nhỏ, những câu chuyện tâm sự sẽ vang lên. Nước sẽ giống như là một tấm rèm, nó che lại cái chuyện bí mật của người em. Đó là do cô Trần Nữ Yên Khê diễn, trò chuyện với người anh của mình. Một cuộc chia tay dưới mưa đẹp lắm chứ. Anh nghĩ thế à? Phải, em nghĩ thế. Thì sự trong sáng đầu tiên của một con người khi mà họ bắt đầu thầm kín và yêu thương, nó cũng là một tính chất của nước, nó trở nên thầm kín hơn một lần nữa. Tại vì tất cả những câu chuyện này nó chìm trong tiếng mưa rơi. Chính vì cái tiếng mưa rơi đó mà nó làm cho cái không gian của hai nhân vật trở nên một cách thoải mái để trò chuyện. Thì chúng ta thấy được cái tính chất bí mật ở đây rất là lớn. Đúng, tính bí mật của nước được khai thác rất nhiều ở đây. Đây là câu chuyện của những riêng tư của những người phụ nữ. Chuyện riêng tư nổi bật nhất được theo suốt câu chuyện chắc là chuyện tình yêu của họ. Một cái chủ đề rất là cổ điển, rất là hào hứng với con người ở mọi thế kỷ. Họ cũng đồng ý với việc này. Những người phụ nữ họ bàn bạc về những chuyện yêu đương riêng mình. Thì đây cũng là một trong những vấn đề cực kỳ thú vị. Chuyện tình thì lúc nào cũng hấp dẫn. Vậy thì chúng ta sẽ nói về cái tình yêu của họ gắn với cái yếu tố nước đi. Chúng ta sẽ đến với người chị cả đầu tiên ha. Người chị cả thường xuất hiện với những gì lãng mạn và đẹp đẽ nhất. Tất cả những khung hình đẹp nhất dường như là dồn cho cô. Trong bộ phim này sẽ có hai bài hát chính là Nắng Thủy Tinh và Rừng Xưa Đã Khép. Khi mà Nguyên nói về cái nắng thủy tinh á, thì rõ ràng là trong đó nó vẫn có yếu tố của nước, nó có tác động ở trong cái nhân vật của chúng ta ha. Bàn tay xanh sao. Thì đó là người chị cả. Chúng ta qua bên người em Út đi. Người em Út thì cái cảnh mà đặc biệt nhất là cái cảnh chia tay. Thì nếu mà để ý là cái cảnh chia tay nó y chang cái cảnh cô ấy diễn chung với anh trai cô ấy. Thì đúng là cái cảnh cuối phim là cô ấy diễn với anh sinh viên y chang vậy luôn. Xong hai người còn kiểu như rất sách vở, hai người ngồi với nhau bên vệ đường, xong tâm sự này tâm sự kia. Xong tới cuối cùng thì cô ấy còn đi bộc lộ với hai người chị là Em có mang. Tao cấm mày không được cười. Chuyện nghiêm trọng đấy mày biết không? Với ai? Và cái điểm đặc biệt là cái cảnh đấy sẽ là cảnh tiết lộ toàn bộ bí mật của mọi người và không hề có nước xuất hiện. Nước không còn che đậy bí mật cho họ nữa.
trong bộ phim thì Như Nguyên có đề cập đến nó có cả văn hóa của phương Tây, đúng không ạ? Đối với nhân vật cái cô em út ở đầu phim xuất hiện và những cái bài nhạc Pháp lãng mạn, những cái cảnh gần như là hai anh em tái hiện lại với nhau để xem tình yêu của cô em út nó sẽ như thế nào trong cái việc khám phá về cái tình yêu chúng ta đề cập. Hào thấy trong đây là nó cũng sẽ mang những cái nét văn hóa riêng của quốc gia của mình, ví dụ như là về tình anh em rồi tình làng nghĩa xóm trong một cái gia đình thì họ sẽ có những cái phần mà chia sẻ với nhau, những cái phần mà thấu hiểu với nhau. Bên cạnh đó thì cũng sẽ có những cái bí mật riêng tư nhỏ nhỏ. Nhưng mà Hào nghĩ là đối với cái tính chất của người Việt Nam thì cái gia đình vẫn là tổ ấm và nó là cái nơi để người ta khi nào mà mệt mỏi nhất hoặc là cảm thấy ở ngoài kia nó quá nhiều những xô bồ thì họ quay trở về với cái gia đình của mình. Với lại chưa kể là cái nhà Trần Anh Hùng lấy làm bối cảnh, nó là nhà tập thể cũ mà. Đó là một cái đời sống mà thời đấy Hà Nội các thế hệ gia đình ở chung với nhau trong một căn nhà nhiều hơn và người ta quen thuộc với cái việc đấy. Là nó là một bộ phim đẹp theo kiểu hoài niệm về một Hà Nội của Trần Anh Hùng. Hào đồng ý về việc này. Trong tác phẩm thì chúng ta vẫn thấy là ông ta muốn nhấn mạnh vào sự riêng tư của những người phụ nữ. Tại vì đối với văn hóa Á Đông của chúng ta, sự riêng tư là một trong những cái gì đó mà khá là hiếm, đúng không ạ? Nhưng mà đối với thời Trần Anh Hùng thì có lẽ là cái phim thập niên đấy thì nó vẫn là một cái gì rất là ấn tượng. Chưa kể là có một cái điều mà cá nhân Nguyên thì vẫn là con người Á Đông á, Nguyên lại thích cái kiểu thể hiện của Trần Anh Hùng hơn. Đó là những cái cảnh về tình dục, nó mang tính bí ẩn, nó có tính nghệ thuật, ít nhất là theo quan điểm cổ điển của Nguyên. Nói về cái diễn xuất ở trong phim Mùa hè chiều thẳng đứng thì Hào khá ấn tượng với nhân vật của cô Lê Khanh. Nhưng thời nào thì đàn ông cũng cho phép và thích được người ta sờ vào chỗ khác. Bởi vì trong cái bộ phim này, nhân vật của cô Lê Khanh, cái đất diễn gần như là nó ít so với cái người chị cả, với cái người em út. Nhưng mà đối với cổ vẫn thể hiện được tròn vai diễn và gần như là xuất sắc đối với cái vai diễn này. Một cái cảnh phim khi mà chồng cổ về, như thường lệ mỗi ngày là họ sẽ trao cho nhau một cái nụ hôn nồng thắm. Riêng đối với cái ngày hôm nay, hành động đó vẫn được lặp lại. Nhưng ở bên phía cái người chồng nó có một cái điều gì đó gần như là nó có một cái sự xa cách nhẹ. Ngay lúc này, trong cái tích tắc đó thì chúng ta sẽ thấy là Anh có thích hôn em không? cô Lê Khanh cô đã diễn ra được là một cái nghi hoặc gì đó đối với người chồng của mình. Rồi cái cảnh kết phim mang một cái tin vui là mình đã chuẩn bị trở thành một người mẹ. Em muốn nói với chị điều này. Em có mang. Ngay lúc này cái cô em út lại bảo là mình có thai nhưng mà lại không có một cái người chồng kế bên. Thế nào? Thì đối với văn hóa Á Đông của chúng ta sẽ thấy là người ta sẽ bàn tán xôn xao. Khanh thay vì khóc lóc, cô hãy nói một điều gì cho nó hiểu đi. Em biết nói gì với nó khi mà chính em cũng có mang. Cổ đã thoại cái câu bằng cả tâm can của mình. Và em đã nghi ngờ Kiên lừa dối em ở Sài Gòn. Còn Nguyên thì lại để ý nhiều tới sự diễn xuất của người chị cả là cô Như Quỳnh. Đó sẽ là một người phụ nữ cá tính nhưng mà bên ngoài thì vẫn rất là hoàn hảo, rất là truyền thống. Xuyên suốt cái diễn xuất của cổ, rồi cái cách cô ấy chơi đùa, cách cô ấy ngâm nga hát, tất cả đều rất là lãng mạn theo kiểu Á Đông như hồi nãy Nguyên có phân tích trong yếu tố nước rồi. Nói chung là không thể tách rời yếu tố nước khỏi nhân vật Như Quỳnh này. Đó cũng là một nhân vật mà mình yêu thích trong cái câu chuyện phim. Nguyên có muốn bàn đến diễn xuất của cô em út hay không? Cô em út khá là đặc biệt, tức là nhân vật có nhiều chất thơ và ít chất đời thường hơn, hoạt động những nhân vật theo kiểu cảnh trí sắp đặt. Ví dụ như là cô ấy đã đi tìm thử một người đàn ông trong mộng bằng cách ra quán cà phê rồi nhìn, rồi cái frame hình nó cứ thay đổi liên tục với những gương mặt cùng nhìn theo một kiểu thần thái giống y như những bức tranh nhìn nhau vậy. Thì nó là nhân vật có mang tính ẩn dụ, nhân vật tượng trưng nhiều hơn là có thể phân tích diễn xuất. Ngoài diễn xuất ra, điện ảnh thì nó có những cái tính chất khác nữa. Ví dụ ngôn ngữ của góc máy chẳng hạn, thì Hào có thể chia sẻ thêm không? Đối với tác phẩm Mùa hè chiều thẳng đứng, nó sẽ tập trung vào trong diễn xuất của các nhân vật. Cho nên là đa phần nó sẽ sử dụng một số cái cỡ cảnh, ví dụ như cỡ cảnh chung hoặc là cỡ cảnh cận, để chúng ta thấy được tối đa sự trình diễn của nhân vật ở trong câu chuyện phim được một cách rõ ràng nhất. Đối với Hào, khi mà xem xong Mùa hè chiều thẳng đứng thì nó gợi cho Hào một cái gì đó, cái sự tươi mới trong những cảnh quay, trong những cái câu chuyện. Và bên cạnh đó nó cũng gợi cho Hào một cái sự lý thú trong cái góc nhìn của một cái vị đạo diễn soi chiếu cái văn hóa của phương Tây vào trong văn hóa của phương Đông. Đó cũng là một trong những cái điểm mà Hào thấy rất là thú vị trong tác phẩm phim của đạo diễn Trần Anh Hùng về một Hà Nội trong giai đoạn đó.
riêng Nguyên thì phim của Trần Anh Hùng thì lúc nào đối với Nguyên nên xem những khi mà mình cần xem cảnh đẹp. Thì phim Mùa Hè Chịu Thẳng Đứng là một bộ phim có rất nhiều cảnh đẹp, những cảnh toàn quay thiên nhiên ở Vịnh Hạ Long. Nó đẹp trong cái cách set up không gian, thế nào là một căn phòng lãng mạn, và cái cách sắp đặt của Trần Anh Hùng thì lúc nào cũng làm cho mình rất là thích. Tại vì nó mang lại một cái cảm giác, ít nhất với mình là một cảm giác rất Việt Nam. Mỗi lần Nguyên cần tham khảo để sắp đặt một cái căn phòng hay là setup không gian thì Nguyên sẽ phải xem lại phim Trần Anh Hùng. Vậy qua đó chúng ta cũng sẽ thấy được về cái nghệ thuật dàn cảnh rất là khéo léo, rất là xuất sắc của đạo diễn, tái hiện lại được một cái không gian văn hóa của Việt Nam chúng ta một cách rõ ràng nhất. Và mỗi người thì có một Việt Nam khác nhau, nhưng cái Việt Nam của Trần Anh Hùng thì rất là giàu chất thơ. Trong những cái phần mà đặc biệt trong cái phong cách mà khi mà ông ta làm về những bộ phim liên quan đến Việt Nam, chúng ta sẽ thấy rõ được cái điều đó. Thế thì đối với một người mà đã làm việc rồi ngày ngày sống với phim như Hào á, thì làm sao để Hào lựa một bộ phim, rồi Hào lựa trên tiêu chí nào? Để mà dựa vào tiêu chí thì chắc là nó sẽ thiên về cái sở thích cá nhân của mình nhiều hơn á. Hào sẽ xem là những vị đạo diễn mà mình yêu thích, rồi những diễn viên mà mình yêu thích trong cái trường phái diễn xuất của họ, rồi những tác phẩm mà theo cái thể loại thì Hào yêu thích thường là những bộ phim chính kịch, hoặc là những bộ phim nó thiên về cái góc độ nghệ thuật nhiều hơn, thì Hào sẽ lựa chọn tập trung vào 3 cái thành tố. Cái đó về dàn cảnh nè, về kỹ thuật quay và cả về âm thanh trong bộ phim. Thì đó là cái cách mà các bạn có thể tiếp nhận một cái tác phẩm. Thì đó là một chút xíu cái chia sẻ của Hào. Chúng ta vừa bàn qua bộ phim khá là thú vị, phim Mùa Hè Chịu Thẳng Đứng. Nếu mà có dịp nữa thì mình sẽ tiếp tục bàn luận một tác phẩm phim khác, chúng ta sẽ thấy là lý thú với nhau, thì chúng ta sẽ bàn tiếp ha. Hẹn gặp lại Nguyên trong một dịp khác.